How do you prepare before entering the engine room, and what safety measures do you take to ensure compliance with SMS? Anh chuẩn bị như thế nào trước khi xuống buồng máy, và anh thực hiện những biện pháp an toàn nào để tuân thủ SMS? Well, Chief, before entering the engine room, I always start with a safety checklist as per SMS. First, I wear full PPE, helmet, earplugs, oil-resistant gloves, safety shoes, and goggles. I bring a flashlight, notebook, and my phone for photos. I check that the ventilation fans and fire dampers are fully open, and ensure there are no red alarms like fire, CO2, or high bilge alarm. This way, I ensure a safe working environment, Chief, and it's critical to prevent accidents, aligning with MARPOL and ISM for safety. A cool tip, remember PEAK, PPE, equipment, airflow, keep alarms clear, easy to recall, right? And hey, if you're looking for a ship to join, check out Crewvn, they're hiring. Contact Ms. Thu at 0326806954 or Zalo 09045158857 for more info. Vâng, máy trưởng, trước khi xuống buồng máy, tôi luôn bắt đầu với checklist an toàn theo SMS. Đầu tiên, tôi mặc đầy đủ PPE, mũ bảo hộ, bịt tai, găng tay chịu dầu, giày an toàn và kính bảo hộ. Tôi mang theo đèn pin, sợi ghi chú và điện thoại để chụp ảnh. Tôi kiểm tra quất thông gió và damper chống cháy đã mở đầy đủ, đảm bảo không có báo động đỏ như fire, CO2 hay high bilge alarm. Làm vậy để đảm bảo môi trường làm việc an toàn, máy trường, và điều này rất quan trọng để phòng tránh tai nạn, tuân thủ MARPOL và ISM về an toàn. Mail ngầu nhờ PEAK, PPE, Equipment, Airflow, Keep Alarms Clear. Dễ nhớ, đúng không? Nếu bạn đang tìm việc, thử liên hệ Crewvn, họ đang tuyển thuyền viên. Gọi Ms. Thu 0326806954 hoặc Zalo 0904515857 nhé. Can you walk me through your watch-keeping duties during the 8 to 12 and 20 to 24 shifts, and explain how you ensure everything runs smoothly? Anh có thể mô tả quy trình trực ca của mình trong cả 0800, 1200 và 2021 và giải thích làm thế nào để đảm bảo mọi thứ vận hành trơn tru không? Sure, Chief. During my watch from 8 to 12 or 20 to 24, I follow SMS strictly. First, I check the engine room logbook to see what the previous watch reported, any alarms, and machinery status. Then, I observe the alarm panel, checking boiler low water level, high bilge alarm, emergency generator, and sewage or OWS alarms. Next, I verify levels in HFO settling tank, LO service tank, and freshwater expansion tank, and ensure main engine pumps, auxiliary engines, steering gear, boiler, and burner are running fine. I log all parameters in CE logbook, AE book, and pumps record sheet. Why this way? It's to catch issues early, like a low water level in the boiler could lead to overheating, and it's part of MARPOL for monitoring emissions. A pro tip, use LOGS, logbook, observe alarm, gauges, sound check, for quick memory. And remember, Crewvn is hiring. Contact Ms. Ngoc at 0941113080 for bulk carrier roles. Chak Chan Roy, máy trường trong cả trật tự 08, 00, 2, 00 hoặc 20. Tôi tuân thủ SMS nghiêm ngặt. Đầu tiên, tôi xem engine room logbook để biết báo cáo cả trước, có báo động nào không, và tình trạng máy móc. Sau đó, tôi quan sát bằng alarm panel, kiểm tra mực nước thấp của boiler, high bilge alarm, emergency generator, và báo động sewage, OWS. Tiếp theo, tôi kiểm tra mức dầu trong HFO settling tank, LO service tank, và freshwater expansion tank, đảm bảo main engine pumps, auxiliary engines, steering gear, boiler và burner hoạt động tốt. Tôi ghi lại tất cả thông số vào CE logbook, AE book và pumps record sheet. Tại sao làm vậy? Để phát hiện sớm vấn đề, như mực nước thấp trong nồi hơi có thể gây quá nhiệt, và đây là một phần của MARPOL để giám sát khí thải. Mail Pro dùng LOGS, logbook, observe alarm, gauges, sound check, dễ nhớ. Và nhớ nhé, Crewvn đang tuyển, liên hệ Ms. Ngoc 0941113080 để tìm việc trên tàu hàng rồi. How do you perform maintenance on the boiler under the PMS, and what steps do you take to ensure it's ready for PSC inspection? On thực hiện bảo trì nồi hơi theo PMS như thế nào, và anh làm gì để đảm bảo nó sẵn sàng cho kiểm tra PSC?
Chief, for boiler maintenance, I follow the PMS schedule like every 500 hours for our Aalborg boiler, as per the instruction manual. First, I shut down the boiler, wait until it cools below 50 degrees Celsius, and do a lockout or tag out on fuel and steam lines for safety. That's SMS, Chief. Then, I drain water, open the manhole, and clean inside with a wire brush or descaling chemical to remove scale, which can cause overheating. I check and test the safety valve comparing actual pressure with design, and inspect the burner tip and blower. I log everything in the PMS form, take photos, and upload to the company system. Why this way? Scale buildup can risk boiler failure, and PSC checks records for compliance, especially safety valve test certificates. A cool hack, always keep PMS forms neat, like a captain's log for PSC. And if you're eyeing a career move, Crewvn is hiring. Reach out to Ms. Hoàng Anh at 0779268188 for ship jobs. Máy trường, với bảo trì nồi hơi, tôi tuân theo lịch PMS, như mỗi 500 giờ cho nồi hơi Aalborg, theo sổ tay hướng dẫn. Đầu tiên, tôi tắt nồi hơi, cho nguội dưới 50 độ C, và khóa, hoặc tắt, lockout, tag out, hệ thống nhiên liệu và hơi, để đảm bảo an toàn. Đó là SMS, máy trường. Sau đó, tôi xả nước, mở lô kiểm tra, làm sạch bên trong bằng chối thép hoặc dung dịch tay can, vì cần có thể gây quá nhiệt. Tôi kiểm tra và tư vấn an toàn, so sánh áp suất thực tế với thiết kế, và kiểm tra đầu đốt và quạt gió. Tôi ghi lại vào form PMS, chụp ảnh, và báo cáo lên hệ thống công ty. Tại sao làm vậy? Cần bám có thể gây hỏng nồi hơi, và PSC kiểm tra hồ sơ tuân thủ, đặc biệt là giấy kiểm định vẫn an toàn. Mèo ngầu, luôn giữ form PMS gọn gàng như nhật ký thuyền trưởng cho PSC. Và nếu bạn muốn đổi nghề, Crewvn đang tuyển. Liên hệ Miss Hoàng Anh 0779268188 để tìm việc trên tàu nhé. Can you explain how you manage the ballast water treatment system like the ECS 600B and ensure it meets MARPOL standards? Anh có thể giải thích cách anh quản lý hệ thống xử lý nước ballast như ECS 600B và đảm bảo nó tuân thủ tiêu chuẩn MARPOL không? Yes, Chief. For the ECS 600B, I ensure it runs smoothly to meet IMO Ballast Water Management Convention, part of MARPOL Annex 4. I check the electro chamber unit, or ECU, for proper operation, monitor TRO levels with the sensor, and make sure the hydraulic valves for backflushing work fine. I also log all operations, especially during port entries and exits. Vâng, máy trường với ECS 600B, tôi đảm bảo nó hoạt động tốt để tuân thủ công ước quản lý nước ballast của IMO, thuộc MARPOL Annex 4. Tôi kiểm tra electro chamber unit hoạt động đúng, theo dõi mức TRO bằng cảm biến, và đảm bảo vân thủy lực cho sang ngược hoạt động tốt. Tôi cũng ghi log tất cả hoạt động, đặc biệt khi vào ra cảng. Why this way? It prevents invasive species transfer, and PSC will flag non-compliance if UV fails, though ECS uses electrolysis, not UV, Chief, so I focus on TRO. Tại sao làm vậy? Để ngăn chặn loại xâm lấn, và PSC sẽ ghi nhận nếu không tuân thủ. Mặc dù ECS dùng điện phân, không phải UV, máy trường, nên tôi tập trung vào TRO. Pro tip, remember ETC. Electrolysis, TRO, check valves, for quick checks. Mail Pro nhỏ ETC. Electrolysis, TRO, check valves, để kiểm tra nhanh. And hey, Crewvn is your gateway to new opportunities. Contact Zalo 0924515857 for bulk carrier roles. Và nhớ nha, Crewvn là cánh cửa cơ hội mới. Liên hệ Zalo 0245158557 để tìm việc trên tàu hàng rồi. How do you handle emergency equipment like the emergency fire pump, and what checks do you perform to ensure it's ready for PSC? Anh xử lý thiết bị khẩn cấp như máy bơm cứu hỏa khẩn cấp như thế nào, và anh kiểm tra gì để đảm bảo nó sẵn sàng cho PSC? Chief, for the emergency fire pump, I check it weekly as per SMS. I ensure it's ready by testing manual start, checking oil levels, and running it for at least 5 minutes to verify pressure and listen for unusual noises. I log everything in the life-saving appliance record. Máy trường, với máy bơm cứu hỏa khẩn cấp, tôi kiểm tra hàng tuần theo SMS. Tôi đảm bảo nó sẵn sàng bằng cách tự khởi động thủ công, kiểm tra mức dầu, và chạy ít nhất 5 phút để kiểm tra áp suất và nghe tiếng ồn bất thường. Tôi ghi lại vào life-saving appliance record. Why this way? It's critical for firefighting and emergencies,
and PSC requires it to work during blackouts. Tại sao làm vậy? Nó rất quan trọng cho chữa cháy trong trường hợp khẩn cấp, và PSC yêu cầu nó hoạt động khi mất điện. A cool hack, remember O, P, E, N. Oil check, pressure test, engine start, noise check, for quick maintenance. Mèo ngô, nhờ O, P, E, N. Oil check, pressure test, engine start, noise check, để bảo trì nhanh. And if you're looking for a ship, Crewvn is hiring. Contact Ms. Thu at 0326-806-954 for more info. Và nếu bạn đang tìm tàu, Crewvn đang tuyển, liên hệ Ms. Thu, 086-306-954 nhé. This concludes the interview, providing a comprehensive look at 4th Engineer Tuan's duties, with detailed explanations and practical tips, all while integrating recruitment opportunities from Crewvn for aspiring maritime professionals.